Alo. Chú quay gần loa bao giờ cảm giác tiếng nó thật nhất, quay hơn là Alo. 1 2 3 4 5 6. nghe tiếng nó rất tơi tiếng. Alo. Alo. 1 2. Còn cái chế độ trước hình như là nó sẽ là Đây là một chế độ nữa nha. Reverb 1, đây là reverb 1 nhá, sang reverb 2 nhá. Này. Nào, Alo. cái này tiếng nó dài hơn, dài hơn, nó không hơn dài hơn. Reverb home và reverb room mà. Alo. 1 2 3 4 5 6. tiếng tơi tiếng nó bén. 5 6. Alo. Cái này ai không thích. Xong cái của anh chưa? Cái của anh nữa. Alo. Cái này là kết hợp với echo thì hay hơn nhiều. Còn cái kia thì mình cho độc hát độc reverb thôi. Thì là tiếng nó sẽ nhiều. Lúc đấy là cháu reverb. hát bằng cái chế độ này đấy. Vâng. Say giấc mộng ban đầu. Đẩy tiếng tuyệt vời này. 5 6. Alo. 5 6. Test test thế đủ của chú.